Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, đến với thành phố Saint Petersburg của Liên bang Nga, điểm đầu tiên mà các bạn ghé thăm, đó chính là cung điện mùa đông, bởi lẽ nó nằm ngay trung tâm thành phố, và cũng là kiệt tác kiến trúc, nghệ thuật của nhân loại. Cung điện mùa đông được xây dựng vào những năm 1754 đến 1762, đây là một trong những công trình kiến trúc nổi tiếng của Saint Petersburg, trên khuôn viên rộng đến 90.000 m². Cung điện do kiến trúc sư Bartolomeo Zachelli thiết kế, theo yêu cầu của Hoàng hậu Elizabeth, với phong cách nghệ thuật kiến trúc Baroque. Cung điện mùa đông ngày nay là bảo tàng nghệ thuật Saint Petersburg, trưng bày hơn 3 triệu tác phẩm nghệ thuật của thế giới. Vậy nên nếu bạn dừng chân và quan sát mỗi hiện vật chỉ trong 1 phút, thì bạn phải xem trong gần 6 năm. Không ăn không nghỉ thì mới xem hết các hiện vật tại nơi đây. Cung điện mùa đông ở Saint Petersburg nước Nga là một trong những công trình mang tính biểu trưng trong lịch sử của đất nước này. Cung điện mùa đông trải qua 4 lần trùng tu và xây dựng, lần đầu tiên nó được xây dựng trong triều đại Peter Đại Đế. Cung điện thứ nhất, do kiến trúc sư Georgy Martanovi thiết kế vào năm 1711, cung điện thứ hai được xây dựng vào năm 1716 đến 1719. Trong thời gian nữ hoàng Anna Leonovna trị vì, vào năm 1732, đã khởi công xây dựng cung điện mùa đông, với quy mô lớn hơn, và do Bartolomeo Zachelli thiết kế, nhưng cung điện này, cuối cùng, cũng được đánh giá là không phù hợp với ý định của hoàng gia. Sau đó, triều đình đã quyết định xây dựng cung điện thứ 4, dành cho nữ hoàng Elizabeth, bắt đầu vào đầu thập niên 1750. Năm 1753, Zachelli đệ trình dự án sửa đổi cuối cùng của ông. Do phải kết hợp cấu trúc hiện có vào trong thiết kế mới, cho một công trình có quy mô lớn hơn, cả về kích thước lẫn kinh phí, nên dự án này trở nên rất phức tạp. Năm 1754, trong lúc đang thi công, thì Zachelli kết luận, cung điện mới không chỉ đơn thuần là mở rộng, vì xây dựng trên nền móng của cung điện cũ, không đảm bảo độ vững chắc cho công trình, vì thế ông đã cho phá hủy và san bằng lại nền móng. Chính vì thế Zachelli không kỳ vọng sẽ đáp ứng được yêu cầu của Elizabeth, phải hoàn tất trong 2 năm, nhưng ông vẫn quyết tâm dành mọi sức lực để chỉ đạo dự án quy mô này. Quá trình thi công được tổ chức với một quy mô chưa từng có ở Saint Petersburg. Bất chấp mùa đông khắc nghiệt, việc thi công vẫn được tiến hành liên tục trong suốt năm, và nữ hoàng xem việc xây dựng cung điện như vấn đề uy tín quốc gia. Vậy nên bà vẫn tiếp tục ra lệnh, phải hoàn tất, và yêu cầu phải bổ sung thêm một số chi tiết ngoài thiết kế. Cung điện mùa đông được thiết kế bao quanh một khoảng sân hình tứ giác, được trang trí giống như tường mặt ngoài. Thiết kế của mặt tiền được Zachelli tính toán chi li để bảo đảm sự cân đối hài hòa trong tổng thể kiến trúc và không gian xung quanh, từ các cột xà ốp trên tường đến các ô cửa sổ và các bức phù điêu trang trí. Toàn bộ mặt tiền có 250 cây cột xà, 700 ô cửa sổ, chưa kể các ô cửa sổ ở phía sân bên trong. Giữa sân trước cung điện có một cột đá có tên là cột Alexandri. Cây cột này được dựng lên vào năm 1834, ở chính giữa quảng trường cung điện, để vinh danh chiến thắng của quân đội Nga trước Napoleon. Đây là cây cột đá nguyên khối cao nhất thế giới, để di chuyển cây cột đá này từ mỏ đá về đây và dựng nó lên, cũng là cả một câu chuyện dài. Chiều cao của cột Alexandri là xấp xỉ 50 mét. Để dựng được cây cột theo chiều thẳng đứng trên địa bàn này, đã phải huy động sức lực của 2.000 binh sĩ và 400 công nhân. Điều đặc biệt là kỳ quan này vươn thẳng chót vót, mà không hề có ốc vít nào giữ. Cây cột đứng vững bởi trọng lực của chính nó là 600 tấn, và nhờ tính toán kỹ thuật tinh vi chuẩn xác. Cho đến nay, trải qua một thời gian dài, kiến trúc căn bản của cung điện vẫn còn nguyên vẹn, mặc dù qua những năm tháng chiến tranh, kiến trúc của cung điện cũng bị tàn phá đi ít nhiều, sau chiến tranh chính quyền đã cho tu sửa lại, và bổ sung thêm các hiện vật. Cung điện mùa đông, trước đây là nơi mà vua chúa Nga dành để ở và tổ chức các sự kiện lớn, ngày nay là bảo tàng hoành tráng và bậc nhất trên thế giới, và là niềm tự hào của nước Nga vĩ đại. Cung điện mùa đông gồm hơn 700 căn phòng được trang hoàng lộng lẫy, tường được ốp bằng chất liệu đá hoa cương nhập từ Italia, Phần Lan. Cung điện là công sức của hơn 2.300 công nhân, miệt mài làm việc trong suốt 9 năm ròng. Sắc màu nổi bật được trang trí là hổ phách và dát vàng lộng lẫy. Cung điện mùa đông này là bảo tàng quốc gia Hermitage, trưng bày và lưu trữ gần 3 triệu hiện vật. Trong số đó có 15.000 tác phẩm hội họa nổi tiếng, 12.000 bức tượng, 620.000 bản khắc và tranh phác họa, 1 triệu các phù điêu, tiền đồng và huy hiệu kỷ niệm v.v.
Trong số đó có không ít những kiệt tác thực sự mang tầm cỡ thế giới. Tất cả kho tàng vô giá này được khởi đầu bằng bộ sưu tập nghệ thuật cá nhân của nữ hoàng Ekaterina II, người đã trị vì nước Nga vào thế kỷ 18. Bà đã cho ngăn riêng một tòa cung điện để tạo không gian lưu giữ bộ sưu tập của bậc vương giả, được đặt tên là Hermitage, tiếng Pháp có nghĩa là biệt điện hưu quạnh. Từ đó mà thành tên của bảo tàng ngày nay. Năm 1852, từ phần lớn bộ sưu tập khá lẻ tẻ, triều đình Nga đã quyết định tập hợp lại và mở cửa cho công chúng được vào thưởng thức cung hoàng gia Hermitage. Du ngoạn theo các gian của Hermitage, các bạn sẽ tưởng như lạc vào xứ sở Ai Cập cổ đại, Hy Lạp cổ đại hay La Mã cổ đại. Tập hợp hội họa Tây Âu gồm sáng tác của các họa sĩ từ thế kỷ 17 đến 20. Hermitage trưng bày tác phẩm của những bậc thầy nghệ thuật thời kỳ phục hưng như Leonardo da Vinci, Raphael, Giorgio và Tiziano v.v. Bộ sưu tập tranh Tây Ban Nha của Hermitage được đánh giá là có số lượng lớn nhất, nằm ở bên ngoài Tây Ban Nha. Một gian riêng trong bảo tàng Hermitage được dành cho bậc thầy nổi tiếng vẽ chân dung là danh họa người Hà Lan Rembrandt. Trong số những tác phẩm của họa sĩ Hà Lan vĩ đại có bức tranh Daniel, một trong những hiện vật giá trị nhất của Hermitage. Những viên ngọc châu của bộ sưu tập trong bảo tàng Hermitage còn là họa phẩm của những bậc thầy chủ nghĩa ấn tượng Pháp như Monet, Renoir, Degas và nhiều tên tuổi lừng lẫy khác. Một phần quan trọng của Hermitage là bộ sưu tập tranh các anh hùng năm 1812. Tại đây giới thiệu 322 tấm chân dung của các tướng lĩnh người Nga đã tham gia chiến tranh vệ quốc chống lại quân đội Napoleon. Những tấm chân dung này là thành quả lao động nghệ thuật của họa sĩ Anh nổi tiếng Georgida và trợ lý của ông. Trong Hermitage còn có những hiện vật, không chỉ là tác phẩm nghệ thuật, mà còn mang giá trị khoa học và kỹ thuật đặc biệt. Chẳng hạn, chiếc đồng hồ chim công. Đây không chỉ đơn thuần là một tác phẩm nghệ thuật tuyệt hảo, mà còn là điều kỳ diệu về kỹ thuật, và thậm chí với trình độ khoa học và kỹ thuật của ngày nay, cũng khó thực hiện, nếu không áp dụng kỹ thuật điện tử. Khi đồng hồ được vặn dây cót, những chiếc chuông gắn bên trong bắt đầu gióng lên điểm thời gian, và đến thời khắc nào đó, con chim công trở nên sống động, ngẩng đầu nhìn xung quanh, bằng đôi mắt ngọc long lanh, và xòe rộng chiếc đuôi dài diễm lệ. Chiếc đồng hồ sản phẩm Anh quốc này, do nữ hoàng Ekaterina II tặng cho một trong những sủng thần của bà, là quận vương Potemkin Taxichevsky. Tuy nhiên, bộ máy đồng hồ vi diệu của đồng hồ đã bị hư hại trong quá trình vận chuyển. Quận vương đã giao phó cho người thợ bậc thầy nghệ nhân Nga là Kulibin sửa chữa. Trong quá trình sửa chữa, Kulibin không những đã phục hồi lại được, mà còn hoàn thiện thêm các chi tiết cơ cấu bên trong. Đã 300 năm trôi qua, chiếc đồng hồ tuyệt vời vô song này vẫn chạy liên tục và báo giờ chính xác. Đồng hồ được lên dây cót mỗi tuần một lần, vào ngày thứ Tư ngay sau 12 giờ trưa. Vào thời điểm này, du khách thường xếp thành hàng dài, chờ đợi để được chiêm ngưỡng chim công tuyệt đẹp. Nhờ có bộ sưu tập phong phú, những tác phẩm nghệ thuật và kiến trúc tuyệt diệu, Hermitage luôn giành thứ hạng cao nhất trong bảng xếp bậc uy tín du lịch. Năm 2019, Viện Bảo tàng Hermitage nổi tiếng một lần nữa nhận danh hiệu bảo tàng tốt nhất thế giới. Sự tôn vinh đó là theo bình chọn trang web trực tuyến TripAdvisor, một trang web uy tín về du lịch lữ hành trên toàn thế giới. Vị trí của các di tích trong bảng xếp hạng tùy thuộc vào sự đánh giá bầu chọn của hàng triệu người hâm mộ du lịch lữ hành từ khắp các nước trên thế giới. Bảo tàng Hermitage đã duy trì được vinh dự sáng giá của mình, bỏ lại đằng sau nhiều những viện bảo tàng lừng lẫy thế giới như Bảo tàng Louvre ở Paris, Bảo tàng Prado ở Madrid và Bảo tàng Metropolitan ở New York. Trong bảng xếp hạng uy tín lựa chọn của các lữ hành gia, vị trí thứ nhất được dành cho Hermitage kèm theo lời ca ngợi. Toàn bộ vẻ đẹp của thế giới tập trung trong một viện bảo tàng. Nơi đây cho phép tâm trí bạn du ngoạn đến mọi địa điểm và mọi thời đại mà bạn hằng ước mơ. Cụm từ này phản ánh hoàn toàn chính xác sự phong phú, giàu có của bảo tàng khổng lồ nhất nước Nga. Kinh nghiệm tham quan bảo tàng Hermitage. Trong chuyến du lịch nhiều ngày, mà Saint Petersburg là một điểm dừng chân, bạn sẽ có dịp tận mắt chiêm ngưỡng những kiệt tác vô giá được lưu giữ tại Hermitage. Dưới đây là một số kinh nghiệm dành cho bạn tham khảo. Thời điểm tham quan. Bạn có thể ghé thăm bảo tàng Hermitage vào bất kỳ thời điểm nào trong năm. Tháng 7, tháng 8 là mùa cao điểm của du lịch Nga, nên nơi đây sẽ rất đông du khách nước ngoài. Nếu bạn muốn có nhiều thời gian ở Hermitage, thì nên lựa chọn thứ Tư và thứ Sáu. Lý do là vì trong 2 ngày này, lịch trình tham quan kéo dài hơn. Cụ thể là từ 10 giờ 30 phút đến 21 giờ so với 10 giờ 30 phút đến 18 giờ như những ngày khác. Vào cuối tuần, dòng người đến tham quan rất đông,
nên sẽ phải xếp hàng lâu hơn. Lưu ý! Bảo tàng đóng cửa vào thứ Hai và tất cả các ngày nghỉ lễ ở Nga. Một số thời điểm khác bạn cần chú ý đó là thứ Năm đầu tiên của mỗi tháng và ngày 7 tháng 12. Bảo tàng sẽ miễn phí vé tham quan cho du khách, nên sẽ rất đông người đến tham quan. Các khu vực tham quan chính. Các tác phẩm nổi tiếng được trưng bày chủ yếu trong khu phức hợp chính, bao gồm 5 tòa nhà được kết nối với nhau, đó là Cung điện mùa đông, Bảo tàng Hermitage nhỏ, Bảo tàng Hermitage mới, Bảo tàng Hermitage lớn, tức cũ và nhà hát Hermitage. Người dân ở Saint Petersburg thường gọi cả khu phức hợp này là cung điện mùa đông. Lối vào khu phức hợp này nằm ở quảng trường cung điện. Qua cổng vào, bạn tiếp tục thấy khuôn viên rộng bên trong. Đây là nơi đặt các phòng vé, và cũng như các quầy bán vé tự động, bạn có thể mua vé trực tiếp tại đây, hoặc mua trước trên trang web của bảo tàng. Ngoài khu phức hợp chính, một số khu vực bạn có thể ghé thăm như Tòa nhà Tổng tham mưu, nằm đối diện cung điện mùa đông, phía bên kia của quảng trường cung điện. Cung điện Menshikov, tọa lạc ở phía bên kia bờ sông Neva. Đây là cung điện dành cho vị thống đốc đầu tiên của Saint Petersburg, là ông Alexander Menshikov. Bảo tàng sứ, khai trương vào năm 2003, trưng bày hơn 30.000 đồ vật, bao gồm đồ sứ, thủy tinh, hình vẽ, ảnh và các ấn phẩm hiếm. Bạn lưu ý, vé tham quan bảo tàng, khi đã xuất ra, thì chỉ có giá trị trong ngày. Vé vào cổng miễn phí, vào mỗi thứ Năm đầu tiên của tháng và ngày 7 tháng 12. Trẻ em và học sinh được miễn phí vé vào, bất kể quốc tịch. Tuy nhiên cần phải xuất trình giấy tờ để kiểm tra. Bạn có thể mua vé dưới nhiều hình thức khác nhau. Tại các phòng vé, hầu hết mọi người xếp hàng để mua vé tại đây, đặc biệt là các trường hợp được giảm hoặc miễn phí tham quan, cần phải xuất trình giấy tờ kiểm tra. Tại các máy bán vé tự động, khi vào khuôn viên của cung điện mùa đông, bạn có thể tìm thấy các máy bán vé tự động tại các góc của sân chính. Đây là một sự lựa chọn tốt nếu bạn không thuộc các trường hợp miễn giảm. Trên website của bảo tàng Hermitage, khi mua vé trực tuyến theo cách này, vé sẽ được gửi vào email của bạn dưới dạng mã vạch. Giá vé có thể đắt hơn, và bạn phải đi vào bảo tàng theo một cổng riêng, nằm giữa tòa nhà Hermitage nhỏ và Hermitage mới. Một số lưu ý. Đồ ăn. Bảo tàng Hermitage có một quầy bán đồ ăn ở tầng 1, phục vụ các đồ ăn nhanh như bánh mì, đồ uống và đồ ăn tráng miệng, giúp du khách nghỉ chân, nạp năng lượng. Bạn sẽ không thể mang đồ ăn và thức uống vào trong bảo tàng. Đồ đạc. Tất cả các túi đều được quét và kiểm tra ở lối vào, và tất cả túi, cặp sách, vali cũng như ô hay áo khoác đều phải để lại ở phòng gửi đồ. Vậy nên để tránh phiền hà, bạn nên chuẩn bị sẵn hành trang khi đến thăm nơi đây. Quay phim, chụp ảnh. Bạn có thể chụp ảnh và quay video tại các phòng bảo tàng, nhưng không được sử dụng đèn flash. Một số ngày trong năm sẽ cấm chụp ảnh và quay video. Đồ lưu niệm. Bảo tàng có cửa hàng lưu niệm, nơi bạn có thể mua những món đồ dành cho người thân và bạn bè. Ngoài ra, ở đây người ta còn cung cấp dịch vụ hướng dẫn viên và sao chép các bức họa nổi tiếng, vân vân. Quần áo, giày dép. Nên mặc quần áo lịch sự, thoải mái khi đến thăm bảo tàng, và chuẩn bị một đôi giày thể thao thật tốt vì bạn phải đi bộ rất nhiều. Do diện tích rộng lớn của bảo tàng, nên để tránh bị lạc, bạn nên cầm theo tấm bản đồ miễn phí, đặt ở khu vực lối vào bảo tàng, để tiện theo dõi lộ trình. Ngoài ra xem trên bản đồ, bạn có thể tìm thấy các tác phẩm nghệ thuật cần xem, và các gian phòng đặc sắc nhất. Trên trang web của bảo tàng Hermitage, có một video tham quan ảo. Thông qua đó, họ đưa ra các chỉ dẫn về nội dung của mỗi tầng, và bạn có thể tìm hiểu trước, để chuyến tham quan được thú vị hơn. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.